Chắc là nghĩ là Cái vô. dòng này là mình chỉnh từ xa mình rút lại hả? Dạ không, cái này nó chống rung thôi. Quay cái máy cắt. Giờ mình thích máy mình quay máy thôi. Cái máy này chỉnh cái gì? Cái nút để kết nối cái điện thoại. Mình đem cặp này đi bán ở đâu? Đâu có bán. Có bán hả? Quay cho mọi người coi thôi. Trời chuyển mưa, giờ lại còn một lên dốc. Bây giờ ông quẹo đầu đi về luôn đó. Có dừng chúng xem đa kìa. Tự nhiên máy người ta đang đứng đó trời. Bỏ lỗ xuống. Rồi. Nghỉ luôn rồi đó. Lúa này chuẩn bị cân lúa nè. Có cái ghe lúa này, ghe lúa giờ sao quay đầu vô. Bao trên này ướt nè, chứ khúc này nè. Bao rưỡi ướt à? Bao rưỡi à? Ủa có miếng mà nói gì đó mà. Rồi hai bao dưới bao trên đó. Chuẩn bị cái máy cắt rồi, gọn nãy lên trước. Thấy cái dốc nè. Dốc trước. Tủ máy nè. Còn nữa, này 70 Thái còn chiếc 70 lết. Cắt 5 công của cho bạn. Đây là chiếc này nó tới rồi. Lút. Chuyển đồng giờ xài.
chân bền lái luôn. Bỏ xe chạy luôn.